Ở độ sâu 3.000 mét, nơi ánh sáng tắt ngấm và mọi âm thanh đều biến mất, một khối kim loại dài gần 50 mét đang chuyển động như bóng ma. Không thủy thủ, không dấu hiệu nhận dạng, không một tín hiệu nào bị rò rỉ ra ngoài. Chỉ có một cỗ máy lạnh lẽo, kiên nhẫn, trườn sát đáy biển như một sinh vật săn mồi vô thanh. Đó không phải tàu ngầm hạt nhân, không phải chiến hạm tàng hình, mà là thứ còn nguy hiểm hơn, tàu ngầm không người lái hạng nặng của Trung Quốc, loại vũ khí có thể ẩn mình hàng tháng trời, chờ thời điểm tấn công mà không ai phát hiện. Nếu dưới lòng Biển Đông xuất hiện hàng chục bóng ma thép như vậy, liệu bất kỳ lực lượng nào còn kịp phản ứng trước khi quá muộn? Bạn đang xem Hồ Sơ Quân Giới, hãy đăng ký kênh ngay bây giờ để không bỏ lỡ những phân tích quân sự đặc biệt tiếp theo. Trong vài năm trở lại đây, giới quân sự quốc tế liên tục nhắc đến một loại vũ khí đang âm thầm thay đổi toàn bộ môi trường tác chiến dưới biển, tàu ngầm không người lái hạng nặng, hay còn gọi là XLUUV. Nhưng điều khiến thế giới đặc biệt lo ngại chính là việc Trung Quốc đang bứt tốc trong lĩnh vực này. Không giống các chương trình nghiên cứu thử nghiệm mang tính thăm dò của nhiều quốc gia khác, Trung Quốc đi thẳng vào giai đoạn chế tạo nguyên mẫu, thử nghiệm biển sâu và chuẩn bị sản xuất hàng loạt. Và khi nhìn vào cách họ đầu tư, có thể thấy XLUUV không phải một dự án công nghệ đơn lẻ, mà là nền tảng chiến lược quan trọng trong tham vọng kiểm soát không gian dưới nước của Trung Quốc trong thập niên tới. Cốt lõi khiến Trung Quốc theo đuổi XLUUV nằm ở lợi thế chiến lược mà loại phương tiện này mang lại. Tàu ngầm truyền thống, dù mạnh đến đâu, cũng bị giới hạn bởi con người. Thủy thủ cần oxy, thực phẩm, điều kiện sống và cả sự an toàn. Nhưng một cỗ máy không người lái không có những ràng buộc này. Nó có thể lặn sâu hàng nghìn mét, hoạt động trong môi trường khắc nghiệt hàng tháng trời mà không phải quay về căn cứ. Điều này giúp Trung Quốc xây dựng được một lớp phòng thủ vô hình dưới Biển Đông, một khu vực có độ sâu thay đổi phức tạp và là nơi tàu ngầm Mỹ thường xuyên hoạt động. Để vận hành một phương tiện lớn như vậy dưới nước, công nghệ năng lượng là nền tảng quan trọng nhất. Trung Quốc đã phát triển hệ thống pin lithium dung lượng cao, có mật độ năng lượng vượt trội so với dòng pin cũ, cho phép XLUUV hoạt động nhiều tuần mà không cần tái nạp. Nhưng đáng chú ý hơn là họ áp dụng phiên bản thu nhỏ của công nghệ AIP từ tàu ngầm Type 039A. AIP tạo ra nguồn năng lượng yên lặng, ít rung chấn và phù hợp cho điều kiện hoạt động lâu dài ở độ sâu lớn. Đây là hướng đi có tính thực dụng vì nó cân bằng giữa hiệu suất và độ tàng hình. Trong khi Mỹ chủ yếu dựa vào pin cho Orca XLUUV và Nga dùng năng lượng hạt nhân cho Poseidon với mục đích khác hoàn toàn, Trung Quốc lại chọn cấu hình vừa đủ để đảm bảo sự ổn định, dễ bảo trì và hợp với chiến thuật tàng hình đáy biển. Bên cạnh năng lượng, công nghệ định vị và điều hướng dưới nước là yếu tố sống còn. XLUUV của Trung Quốc được trang bị hệ thống định vị quán tính INS kết hợp với Doppler DVL để theo dõi địa hình đáy biển. Khi GPS không thể sử dụng, XLUUV dựa vào địa hình thực tế mà sonar quét được để tự ước lượng vị trí. Điều này cực kỳ quan trọng trong chiến thuật bám địa hình, tức là di chuyển sát đáy biển để tránh bị radar hoặc sonar tần số cao phát hiện. Bởi sonar chủ động khi quét xuống đáy sẽ chỉ nhận lại các tín hiệu phản xạ trộn lẫn với địa hình gồ ghề, khó phân biệt được đâu là vật thể kim loại có chủ đích. Nhờ cách tiếp cận này, XLUUV Trung Quốc có thể lẩn vào đáy biển hàng giờ, hàng ngày hoặc hàng tuần như một phần của địa hình. Công nghệ vỏ tàu cũng đóng vai trò lớn trong việc giữ XLUUV tàng hình về âm thanh. Trung Quốc sử dụng lớp phủ composite hấp thụ âm tương tự vật liệu anechoic trên tàu ngầm hiện đại. Tuy nhiên, vì XLUUV không phải duy trì môi trường sống cho con người bên trong, vỏ tàu không cần phải chịu áp lực cân bằng bên trong như tàu ngầm có người lái. Điều này cho phép nó sử dụng thiết kế vỏ liền khối, không có nhiều khoang riêng biệt, giảm đáng kể độ rung và tiếng ồn. Khi kết hợp với tốc độ di chuyển chậm, XLUUV gần như biến mất khỏi các hệ thống sonar thụ động, vốn dựa vào tiếng động máy móc để dò tìm mục tiêu. Cũng cần phải nhìn vào khả năng sản xuất của Trung Quốc để hiểu vì sao họ có thể vượt lên trước những cường quốc khác. Với nền công nghiệp đóng tàu lớn nhất thế giới, Trung Quốc không chỉ có khả năng chế tạo tàu chiến mà còn tận dụng dây chuyền công nghiệp để sản xuất phương tiện không người lái cỡ lớn. Mỹ có thể đi trước về nghiên cứu, nhưng Trung Quốc lại đi trước về tốc độ triển khai thực tế. Các bức ảnh vệ tinh cho thấy những cơ sở thử nghiệm XLUUV xuất hiện tại Hải Nam và các xưởng đóng tàu lớn. Điều này chứng minh họ đã chuyển từ giai đoạn thử nghiệm trong phòng sang thử nghiệm thực địa, điều mà chỉ một vài quốc gia khác đang làm ở quy mô rất nhỏ. Một điểm gây chú ý nữa là cách Trung Quốc tích hợp trí tuệ nhân tạo vào hệ thống điều khiển của XLUUV. Những thuật toán học sâu được huấn luyện bằng dữ liệu sonar và bản đồ đáy biển thu thập từ Biển Đông giúp phương tiện tự điều chỉnh đường đi khi gặp chướng ngại vật. Khả năng này rất quan trọng vì biển sâu là môi trường thay đổi liên tục, có núi, rãnh, dòng chảy mạnh và các lớp nhiệt độ khác nhau. Nếu không có AI, XLUUV sẽ dễ bị mắc kẹt hoặc lạc hướng trong điều kiện này. AI cũng đảm nhận việc tối ưu hóa tiếng ồn, điều chỉnh tốc độ để phù hợp môi trường xung quanh nhằm tránh bị phát hiện. Đây là hướng đi mà Mỹ cũng theo đuổi, nhưng Trung Quốc lại có lợi thế vận hành thực tế trong vùng biển phức tạp hơn. Sau cùng, phải hiểu rằng XLUUV không chỉ là phương tiện tự hành dùng để quan sát. Trung Quốc có mục tiêu rõ ràng hơn nhiều, tạo ra một công cụ tác chiến có khả năng mang theo thiết bị phá hoại, mìn thông minh, cảm biến đáy biển hoặc thậm chí robot thao tác nhỏ hơn. Chính khoang nhiệm vụ đa dạng này là yếu tố khiến XLUUV trở thành một loại vũ khí linh hoạt hơn bất kỳ hệ thống dưới nước nào trước đây. Nó có thể lén bám đuôi tàu ngầm đối phương để thu thập dấu vết âm thanh,
đặt cảm biến theo dõi dưới đáy biển, hoặc phá hoại cơ sở hạ tầng quan trọng mà không ai nhận ra. Khi kết hợp lại, những yếu tố này tạo ra một bức tranh rất rõ, XLUUV Trung Quốc không chỉ là công nghệ. Nó là nền tảng mở ra một hình thức chiến tranh dưới nước hoàn toàn mới, nơi con người không còn là trung tâm và nơi mọi diễn biến đều có thể xảy ra mà không ai nhìn thấy. Khi nói đến khả năng vận hành của tàu ngầm không người lái hạng nặng Trung Quốc, phần lớn người ta chỉ nghĩ đến công nghệ phía sau nó. Nhưng điều đáng sợ hơn lại nằm ở cách Trung Quốc sử dụng thứ công nghệ đó trên thực địa. XLUUV không chỉ là sản phẩm nghiên cứu, mà là một mắt xích trong chiến lược kiểm soát dưới nước của Bắc Kinh. Từ cách nó di chuyển, cách nó ẩn mình, cách nó tiếp cận mục tiêu cho đến cách nó phối hợp với hệ thống cảm biến đáy biển, tất cả tạo thành một lớp chiến thuật mà trước đây không quốc gia nào từng triển khai ở quy mô lớn. Và trong nhiều trường hợp, sự im lặng lại chính là thứ vũ khí hiệu quả nhất. Một trong những điểm nguy hiểm nhất của XLUUV là khả năng hành trình sát đáy biển, điều mà tàu ngầm có người lái khó làm trong thời gian dài vì nguy cơ va vào địa hình. Nhưng XLUUV thì khác, nó sử dụng hệ thống sonar quét ngang và sonar tránh chướng ngại vật để kiểm soát khoảng cách với mặt đáy, cho phép nó di chuyển chỉ cách bề mặt bùn hoặc đá vài mét. Khi đã nằm ở vị trí đó, tiếng ồn của nó gần như hòa vào tiếng nền của biển sâu. Đây là lợi thế chiến thuật cực lớn vì sonar chủ động của đối phương sẽ rất khó để phân biệt một vật thể đang di chuyển chậm với một phần của địa hình đáy. Di chuyển sát đáy cũng cho phép XLUUV ẩn mình khỏi các hệ thống săn ngầm từ trên cao, bởi hầu hết thiết bị đều tập trung quét ở độ sâu giữa và không nhìn rõ khu vực gần đáy. Cách di chuyển này cũng cho phép XLUUV thực hiện chiến thuật phục kích dài ngày. Khi cần ẩn mình, nó có thể giảm tốc độ xuống mức tối thiểu, thậm chí dừng hẳn và nằm yên trên đáy biển. Không có thủy thủ đoàn nghĩa là không có yêu cầu về môi trường sống, không khí không phải thay mới, không cần điều hòa, không cần các hệ thống phụ trợ gây tiếng ồn. Toàn bộ tàu có thể rơi vào trạng thái gần như tĩnh lặng tuyệt đối. Cách vận hành này giống như cách một con thú săn mồi nằm bất động trong rừng chờ con mồi đi qua. Nếu một tàu ngầm đối phương vô tình đi vào vùng này, XLUUV có thể bám theo hoặc kích hoạt nhiệm vụ đã lập trình. Điều đáng sợ nhất ở đây là, trong suốt quá trình đó, không ai biết nó đang ở đó. Một lợi thế quan trọng khác là khả năng bám đuôi tàu ngầm đối phương. Mỗi tàu ngầm, dù im lặng đến đâu, cũng để lại dấu hiệu âm thanh riêng. Những tiếng động nhỏ từ chân vịt, thân tàu, máy bơm hay dòng chảy va vào các bề mặt đều tạo ra một chữ ký âm thanh. XLUUV khi được trang bị bộ thu âm siêu nhạy có thể bám theo những dấu hiệu này từ xa. Khác với tàu ngầm truyền thống phải giữ khoảng cách để tránh va chạm hoặc bị phát hiện, XLUUV có thể dấn sâu hơn vì nó nhỏ hơn, im lặng hơn và không mang theo con người. Điều này khiến nó trở thành thiết bị thu thập thông tin hoàn hảo. Nó có thể theo sau tàu ngầm Mỹ hoặc Nhật hàng chục km, ghi lại toàn bộ dữ liệu âm thanh để gửi về căn cứ khi có thời cơ. Nhưng khả năng bám đuôi không chỉ phục vụ thu thập dữ liệu. Nếu được trang bị ngư lôi hạng nhẹ hoặc mìn cảm biến, XLUUV có thể trở thành vũ khí tấn công chính xác theo chỉ thị từ hệ thống điều khiển. Dù chưa có bằng chứng cho thấy Trung Quốc đã trang bị vũ khí thật cho XLUUV thử nghiệm, nhưng cấu trúc khoang nhiệm vụ và những tài liệu rò rỉ cho thấy điều này hoàn toàn khả thi. Tác chiến bằng phương tiện không người lái dưới nước có lợi thế lớn vì nếu bị phát hiện hoặc mất tích, Trung Quốc có thể phủ nhận hoàn toàn trách nhiệm. Không có thủy thủ đoàn, không có giấy tờ, không có tín hiệu, đối phương dù tìm thấy xác tàu cũng khó chứng minh được nó thuộc về ai. Một lĩnh vực khác mà XLUUV mang lại lợi thế chiến thuật rõ ràng là phá hoại cơ sở hạ tầng. Dưới lòng biển là hệ thống cáp quang quốc tế kết nối thông tin của cả khu vực. Những tuyến cáp này dễ bị tổn thương nhưng lại rất khó bảo vệ. Một XLUUV nhỏ có thể tiếp cận tuyến cáp và dùng robot gắn thiết bị giám sát hoặc phá hoại. Nếu cáp bị đứt, sự cố sẽ dễ dàng bị xem là tai nạn kỹ thuật, điều đã từng xảy ra nhiều lần trên thế giới. Với XLUUV, Trung Quốc có thể thực hiện những hoạt động như vậy mà không lo leo thang xung đột, bởi không có bằng chứng trực tiếp nào liên quan đến họ. Ngoài ra, XLUUV có thể triển khai các cảm biến đáy biển để tạo mạng lưới giám sát rộng lớn. Trung Quốc đã xây dựng những hệ thống tương tự tại nhiều khu vực ở Biển Đông, nơi các cảm biến có thể phát hiện tiếng động từ tàu ngầm đối phương. Khi kết hợp với XLUUV, hệ thống này trở thành một mạng tác chiến dưới nước hoàn chỉnh. Cảm biến phát hiện mục tiêu, XLUUV tiếp cận, theo dõi hoặc tấn công tùy theo nhiệm vụ đã định. Đây chính là mô hình tác chiến mới mà trước đây chỉ có trên giấy, giờ nó đang bước ra đời thực. Một yếu tố nữa khiến XLUUV trở nên nguy hiểm là khả năng hoạt động theo bầy. Khi nhiều phương tiện không người lái phối hợp, chúng có thể chia nhau nhiệm vụ, một chiếc trinh sát, một chiếc thu thập dữ liệu, một chiếc mang mìn, một chiếc cố tình dụ sonar đối phương. Chiến thuật theo bầy biến XLUUV thành hệ thống phức tạp hơn nhiều so với tàu ngầm truyền thống. Một tàu ngầm có thể bị áp đảo bởi 5 hoặc 10 XLUUV cùng lúc, đặc biệt là khi chúng hoạt động ở những lớp nước mà sonar khó phát hiện. Trung Quốc có thể triển khai cách làm này nhờ năng lực sản xuất công nghiệp lớn. Nếu Mỹ sở hữu vài chiếc Orca, Trung Quốc có thể triển khai hàng chục XLUUV trong cùng thời gian. Cuối cùng, điều khiến các chuyên gia quân sự lo lắng nhất chính là sự mơ hồ chiến lược của XLUUV. Khi một tàu ngầm có người lái bị phát hiện hoặc bị đánh chìm, điều đó mang theo hệ quả chính trị lớn. Nhưng khi một XLUUV bị phá hủy, không có thủy thủ tử vong, không có báo cáo, không có thương vong. Điều này làm giảm đáng kể ngưỡng dẫn đến xung đột.
Nó cho phép một quốc gia thực hiện hành động khiêu khích dưới nước mà không tạo ra ngòi nổ chính trị ngay lập tức. Tất cả những yếu tố đó cộng lại cho thấy XLUUV không chỉ là công nghệ phục vụ theo dõi hay nghiên cứu. Nó là vũ khí chiến thuật, vũ khí chiến lược và cũng là vũ khí của chiến tranh vùng xám. Với mỗi bước tiến trong công nghệ, Trung Quốc lại tiến gần hơn đến việc tạo ra một lớp chiến tranh mới dưới lòng biển nơi mọi thứ đều có thể xảy ra mà không ai nhìn thấy, không ai nghe thấy và không ai biết bắt đầu từ đâu. Khi nói đến tác động chiến lược của tàu ngầm không người lái hạng nặng, điều quan trọng không chỉ nằm ở khả năng của từng phương tiện riêng lẻ, mà nằm ở cách chúng thay đổi môi trường chiến tranh dưới mặt nước. Từ khi có sự xuất hiện của XLUUV, khái niệm về tác chiến ngầm đã không còn giống trước. Trước đây, khi tàu ngầm có người lái là tác nhân chính dưới đại dương, mọi chiến lược đều xoay quanh việc phát hiện tiếng ồn, đánh giá sự di chuyển của tàu đối phương và duy trì sự im lặng trong chiến dịch. Nhưng với XLUUV, mọi nguyên tắc đó trở nên kém hiệu quả hơn. Một phương tiện tự hành không tạo ra sự hiện diện chiến lược giống như tàu ngầm truyền thống, và chính sự vô hình này đã khiến chúng trở thành mối đe dọa khó lường hơn nhiều. Tác động đầu tiên XLUUV tạo ra nằm ở việc làm rối loạn hệ thống phòng thủ dưới nước của các quốc gia trong khu vực. Ở Biển Đông, hầu hết các nước đều dựa vào sonar tần số thấp, trạm cảm biến cố định và lực lượng tuần tra trên không để phát hiện tàu ngầm. Nhưng khi đối mặt với một phương tiện ít tiếng ồn, có khả năng bám đáy và không cần nổi lên, những hệ thống này trở nên kém hiệu quả. Điều này tạo ra thế bất đối xứng. Một quốc gia có thể dùng XLUUV để thâm nhập vùng biển đối phương mà gần như không để lại dấu vết. Khi không thể phát hiện, đối phương cũng không thể phản ứng, dẫn đến khoảng trống trong năng lực phòng thủ. Điều thứ hai là sự thay đổi trong cuộc chạy đua quân sự. Trước đây, các quốc gia cạnh tranh về số lượng tàu ngầm hạt nhân hoặc tàu ngầm diesel điện. Nhưng XLUUV mở ra một mặt trận mới, chạy đua về tự động hóa, trí tuệ nhân tạo và phương tiện không người lái. Trung Quốc, nhờ lợi thế công nghiệp, có thể triển khai hàng loạt phương tiện lớn mà không phải chịu áp lực tài chính giống như khi đóng tàu ngầm truyền thống. Một chiếc tàu ngầm thông thường đòi hỏi hàng trăm người, bảo trì phức tạp và vận hành tốn kém. Trong khi đó, XLUUV có chi phí thấp hơn nhiều và không cần duy trì điều kiện sống cho con người. Nếu Trung Quốc có thể triển khai số lượng lớn XLUUV, họ có thể thay đổi cán cân chiến lược trong toàn khu vực chỉ trong một thập kỷ. Một điểm đáng chú ý nữa là tác động của XLUUV đến chiến lược răn đe hạt nhân. Mỹ và nhiều quốc gia dựa vào tàu ngầm hạt nhân mang tên lửa đạn đạo để duy trì khả năng răn đe. Những tàu này phụ thuộc vào sự im lặng tối đa để tránh bị phát hiện. Nhưng nếu XLUUV Trung Quốc có khả năng bám đuôi trong thời gian dài và ghi lại tín hiệu âm, nó có thể phá vỡ lớp ẩn mình của tàu ngầm hạt nhân đối phương. Điều này gây ra mối lo sâu sắc cho các lực lượng đang phụ thuộc vào tàu ngầm chiến lược. Việc mất ẩn mình của tàu ngầm hạt nhân cũng đồng nghĩa với việc làm suy yếu khả năng răn đe, tạo cơ hội cho một bên gây áp lực chiến lược lên bên còn lại. Tác động thứ ba của XLUUV nằm ở việc mở ra một dạng chiến tranh vùng xám mới. Các hành động phá hoại dưới nước khó bị phát hiện, nên XLUUV trở thành công cụ lý tưởng. Nó có thể phá cáp quang, đặt mìn, gây nhiễu sonar hoặc thu thập thông tin mà không bị gắn trách nhiệm. Phần lớn các quốc gia thiếu khả năng giám sát đáy biển liên tục, nên ngay cả khi sự cố xảy ra, cũng khó chứng minh ai phải chịu trách nhiệm. Điều này tạo điều kiện để Trung Quốc thực hiện các nhiệm vụ nhạy cảm mà không lo phản ứng từ quốc tế. Khi một quốc gia không có bằng chứng cụ thể, họ khó có thể đưa vấn đề ra Hội đồng An ninh hoặc phản đối bằng hành động cứng rắn. Một điểm quan trọng khác là cách XLUUV kết hợp với những hệ thống cảm biến biển sâu mà Trung Quốc đang xây dựng. Những hệ thống này, trải dài tại các vị trí chiến lược, có thể phát hiện chuyển động, tiếng ồn hoặc thay đổi nhiệt độ dưới nước. Khi kết hợp với XLUUV, hệ thống này có thể trở thành một mạng lưới săn ngầm tự động hóa. Nếu cảm biến phát hiện tín hiệu bất thường, XLUUV gần nhất có thể được kích hoạt để điều tra hoặc bám theo mục tiêu. Đây là mô hình hoạt động hoàn toàn mới, kết hợp giữa công nghệ giám sát và phương tiện tự hành, tạo ra một loại radar dưới nước không giống bất cứ thứ gì trước đây. Tác động của XLUUV không chỉ giới hạn trong quân đội. Đối với an ninh khu vực, nó tạo ra sự bất ổn lâu dài vì không quốc gia nào biết dưới đáy biển đang có bao nhiêu phương tiện tự hành đang hoạt động. Khi không thể quan sát được, các quốc gia buộc phải giả định tình huống xấu nhất. Điều này làm tăng chi phí phòng thủ, tăng căng thẳng và dễ dẫn đến hiểu lầm. Một XLUUV trôi dạt vào vùng nhạy cảm có thể bị xem là hành động khiêu khích, dù nó chỉ đang đi theo lập trình ban đầu. Nếu nhìn xa hơn, XLUUV còn có thể thay đổi cách các quốc gia đầu tư vào hạm đội của mình. Khi phương tiện tự hành có khả năng thực hiện gần như mọi nhiệm vụ của tàu ngầm cỡ nhỏ, một số quốc gia có thể giảm đầu tư vào tàu ngầm truyền thống, chuyển sang mô hình kết hợp giữa tàu ngầm cỡ lớn và XLUUV. Điều này khiến cuộc đua công nghệ chuyển hướng mạnh về phía trí tuệ nhân tạo và robot quân sự, thay vì các nền tảng cơ khí thông thường. Một điều đáng chú ý là các quốc gia như Mỹ, Nhật và Hàn Quốc đang đẩy mạnh nghiên cứu XLUUV của riêng mình. Mỹ có dự án Orca, Nhật tập trung vào robot biển sâu, còn Hàn Quốc phát triển UUV phục vụ bảo vệ vùng biển. Nhưng điểm khác biệt lớn nhất là tốc độ triển khai. Trong khi các quốc gia khác mất nhiều năm từ nghiên cứu đến thử nghiệm, Trung Quốc đã đưa XLUUV ra biển chỉ sau vài năm phát triển. Điều này tạo ra lợi thế đầu tiên trong cuộc đua công nghệ dưới nước, và như lịch sử đã cho thấy,
Ưu thế ban đầu luôn mang lại lợi ích lớn trong các cuộc đối đầu lâu dài. Cuối cùng, XLUUV mở ra một kỷ nguyên nơi chiến tranh dưới nước không còn phụ thuộc vào con người. Khi những phương tiện tự hành có thể hoạt động hàng tháng dưới đáy biển, nhiệm vụ trinh sát, theo dõi và tấn công trở nên rẻ hơn, hiệu quả hơn và khó đối phó hơn. Một lực lượng XLUUV được triển khai đúng cách có thể biến một khu vực biển rộng lớn thành vùng nguy hiểm mà không cần bắn một phát đạn. Và điều làm cho sự thay đổi này trở nên đáng sợ chính là sự im lặng của nó. Không ai thấy, không ai nghe, không ai biết điều gì đang xảy ra dưới lớp nước tối đen của đại dương. Khi nhìn lại toàn bộ bức tranh về tàu ngầm không người lái hạng nặng mà Trung Quốc đang phát triển, có thể thấy rất rõ rằng chúng không chỉ là một bước tiến công nghệ đơn thuần. Thứ đang hình thành dưới đáy biển là một dạng quyền lực mới, được xây dựng từ sự im lặng tuyệt đối và khả năng ẩn mình vượt xa những gì con người từng hình dung. XLUUV không phải là đối thủ trực diện của tàu ngầm hạt nhân hay tàu ngầm diesel thế hệ mới. Nó là một lớp tác chiến nằm ngoài mọi khuôn khổ cũ, nơi chiến tranh không còn diễn ra trong những cuộc rượt đuổi tốc độ cao, mà trong những khoảnh khắc tuyệt đối lặng im, nơi một cỗ máy đang nằm bất động trong bóng tối, chờ kích hoạt nhiệm vụ mà không ai biết. Khi một quốc gia có khả năng vận hành những phương tiện có thể hoạt động hàng tháng mà không cần tiếp tế, bám đáy biển để tránh phát hiện và tiếp cận các mục tiêu nhạy cảm mà không để lại dấu vết, thì cán cân chiến lược chắc chắn sẽ bị thay đổi. Đặc biệt trong khu vực như Biển Đông, nơi nhiều tuyến cáp quang quốc tế chạy qua và nơi tàu ngầm của nhiều quốc gia thường xuyên hiện diện. Sự xuất hiện của XLUUV giống như việc đặt thêm một lớp mù sương lên vùng biển vốn đã phức tạp. Không ai biết thứ gì đang nằm dưới đáy, không ai biết ai điều khiển, và không ai dám chắc liệu đó chỉ là một robot thăm dò hay một phương tiện mang theo thiết bị phá hoại. Điều đáng nói hơn là XLUUV còn mở ra mô hình chiến tranh vùng xám khó đối phó. Một sự cố dưới nước thường bị xem là tai nạn, một tuyến cáp bị đứt không lập tức dẫn đến leo thang quân sự, một phao sonar bị vô hiệu hóa không có bằng chứng đủ mạnh để buộc tội. Và chính những khoảng trống trách nhiệm này mới là thứ khiến XLUUV trở thành một vũ khí chính trị nguy hiểm, không phải vì nó mạnh hơn tàu ngầm, mà vì rất khó để xác định ai đứng sau nó. Tương lai của chiến tranh dưới nước, theo cách mà Trung Quốc đang định hình, sẽ không còn là những cuộc đụng độ trực tiếp giữa tàu ngầm và tàu săn ngầm. Thay vào đó, nó sẽ là cuộc đấu giữa mạng lưới cảm biến đáy biển, phương tiện tự hành, các thuật toán trí tuệ nhân tạo và những tín hiệu âm thanh mơ hồ bị thủy triều, địa hình và dòng chảy bóp méo. Đó là cuộc chiến mà người quan sát ở trên mặt nước gần như không thể hình dung được. Một dạng chiến tranh không để lại hình ảnh, không có tiếng nổ, không có xác tàu, nhưng khả năng gây thiệt hại thì rất lớn. Trong thế giới đó, hiểu công nghệ, hiểu chiến lược và hiểu cách vận hành của XLUUV là điều bắt buộc nếu muốn theo kịp cục diện mới. Và đây chính là lý do kênh Hồ sơ Quân giới luôn nỗ lực mang đến những phân tích sâu nhất, rõ ràng nhất và gần gũi nhất về các loại vũ khí đang định hình tương lai. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những câu chuyện đầy bí ẩn, những hệ thống vũ khí tiên tiến và những góc nhìn chiến lược mà không nơi nào khác phân tích chi tiết như thế, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay lúc này để không bỏ lỡ bất kỳ video nào.